Xin chào các bạn, trong video này mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm giá sạch theo cách truyền thống, sử dụng tro trấu. Trước đây thì mình cũng đã chia sẻ với các bạn một số cách làm giá khác như là làm giá bằng khăn, làm giá bằng lưới mùng, làm giá bằng giá thể thơ dừa. Thì với cách làm giá bằng tro trấu này, nó sẽ có một số ưu điểm nổi bật hơn cái cách làm giá khác. Ưu điểm thứ nhất là tro trấu rất là dễ mua. Thứ hai là tro trấu mua về xử lý rất là dễ và tái sử dụng cũng dễ. Thứ ba là tro trấu nó giữ một cái lượng nước vừa đủ, không quá ít cũng không quá nhiều, cho nên cây giá ít bị úng. Thứ tư là khi làm giá chúng ta không cần phải tưới nước, do tro trấu nó giữ một cái lượng nước vừa đủ để cây sử dụng. Mình thấy cách làm giá bằng tro trấu là cách dễ nhất trong số tất cả các cách mà mình đã làm. Trong video này mình cũng sẽ chia sẻ với các bạn chi tiết cách tái sử dụng tro trấu để làm đợt giá mới. Để làm giá thì các bạn có thể dùng một cái rổ như thế này. Cái rổ lớn như thế này thì các bạn sẽ ngâm khoảng 150g đậu xanh. Rổ nhỏ thì các bạn ngâm khoảng 100g đậu xanh. Hoặc dùng khay trồng rau loại lớn như thế này. Khay trồng rau các bạn mua ở các cửa hàng bán chậu phân bón trên Sài Gòn có bán rất nhiều. Mỗi cái khay trồng rau nó đều có một miếng lót như thế này. Các bạn sẽ cần đến 2 cái khay trồng rau. Dùng khay trồng rau thì các bạn ngâm khoảng 250g đậu xanh. Đậu xanh sau khi mua về thì các bạn sẽ ngâm với nước 2 sôi 3 lạnh, hoặc là các bạn chỉ cần pha nước cho ấm là được, chứ không cần phải chính xác 2 sôi 3 lạnh. Các bạn sẽ ngâm trong khoảng 6 giờ, giống như những video làm giá khác mà mình đã hướng dẫn. Sau khi ngâm được 6 tiếng thì mình sẽ đổ nước đã ngâm ra. Mình đổ nước sạch vào và đảo lên để cho đậu thật sạch. Sau đó mình lại đổ nước ra. Mình lặp lại khoảng 3 lần như vậy cho đậu xanh thật sạch. Tro trấu người ta bán có thể lẫn một số tạp chất và muối, do đó trước khi sử dụng chúng ta cần phải xả cho sạch. Mình dùng một cái thùng xốp có khoét lỗ thoát nước ở dưới đáy như thế này, sau đó mình lót lưới mùng vào. Mình đổ tro trấu vào. Mình đổ nhiều nước để xả sạch. Mình đổ vào nhiều nước để những tạp chất hoặc nếu như có muối trong tro trấu thì nó cũng ra hết. Các bạn để khoảng 2-3 phút cho nước trong tro trấu chảy ra bớt là làm giá được. Làm giá bằng tro trấu sử dụng khay trồng rau. Mình xếp tro trấu lên. Lớp tro trấu nó sẽ dày khoảng 4cm. Sau đó mình trải đều ra và mình đè nhẹ xuống một chút cho bằng phẳng. Mình cắt lưới mùng và trải lên. Mình lấy bình tưới để tưới cho ướt lớp lưới mùng. Mình tưới cho vừa ướt lớp lưới mùng là được, chứ mình không nên tưới nhiều. Mình gieo đậu lên. Mình trải đều ra. Mình lựa những hạt đậu bị hỏng và bị tách làm đôi và bỏ đi. Mình cắt ra một miếng lưới mùng nữa và đậy lên. Mình cho tro trấu lên. Lớp tro trấu bên trên này chỉ cần dày khoảng 2cm là được. Mình trải ra cho bằng phẳng. Mình lấy miếng lót của khay trồng rau thứ hai và úp lên. Cần tới 2 cái khay trồng rau nha các bạn. Mình lấy gạch đè lên cho nặng để giá mập hơn. Rút kinh nghiệm làm giá bằng sơ dừa lần trước, mình chỉ dằn một cục gạch, không đủ nặng. Lần này mình dằn tới 3 cục gạch. Mình lấy cái khay trồng rau thứ hai và đậy úp lên. Lưới mùng xung quanh còn dư, mình vắt lên xung quanh như thế này cho gọn. Mình đặt nguyên cái khay trồng rau vào nơi tối trong nhà. Rất là gọn luôn các bạn. Để làm giá sử dụng rổ thì các bạn cũng cắt lưới mùng và trải lên. Mình xếp vào lớp tro trấu dày khoảng 4cm, trải đều và đè nhẹ xuống một chút cho bằng phẳng. Lưới mùng mình cắt hơi dài một chút, mình kéo qua làm lớp thứ hai.
Mình dùng bình tưới, mình chỉ cần tưới cho vừa ướt lớp lưới mùng là được. Mình gieo đậu lên, trải đều ra. Và mình cũng lựa những hạt bị hỏng và bị tách làm đôi và bỏ đi. Mình cắt ra một miếng lưới mùng nữa và đậy lên. Mình trải lên một lớp tro trấu dày khoảng 2 cm. Lưới mùng còn dư mình bỏ lên trên cho gọn. Mình lấy một cái bịch ni lông màu đen lớn hơn cái rổ và trùm lên. Mình chỉ cần trùm lên chứ không cần buộc kín nha các bạn. Mình đặt rổ nơi tối trong nhà. Giá hôm nay được 1 ngày tuổi nè các bạn. Mình dỡ ra xem thử. Sau 1 ngày nó nảy mầm rất đều luôn các bạn. Mình tiếp tục đậy lại và đặt nơi tối trong nhà. Làm bằng tro trấu thì không cần tưới nước gì hết nha các bạn. Giá hôm nay được 2 ngày tuổi nè các bạn. Hôm nay nó đã cao hơn rồi nè các bạn. Chỉ cần thêm nửa ngày nữa, tức là 2 ngày rưỡi là thu hoạch được. Lần trước thì mình đợi đến 3 ngày cho nên giá nó hơi cao. Lần này 2 ngày rưỡi là mình sẽ thu hoạch. Giá được 2 ngày rưỡi nè các bạn. 2 ngày rưỡi mình thu hoạch được rồi các bạn. Giá mình tự làm nó sẽ có nhiều rễ. Và nó sẽ thon dài như thế này chứ không mọc ú. Rễ nó còn dính một ít tro trấu. Sau khi thu hoạch thì mình sẽ rửa khoảng 2 lần là sạch. Mỗi lần mình nhổ ít thôi, không nên nhổ quá nhiều. Mình tự làm giá cho gia đình chứ không mua, nó sẽ đảm bảo hơn. Làm giá sử dụng khi trồng rau được khá nhiều giá, đủ để cho gia đình sử dụng. Còn bạn nào muốn làm giá với số lượng nhiều để bán giá sạch thì trong video làm giá sạch lần sau mình sẽ chia sẻ cách làm giá sạch số lượng lớn sử dụng thùng xốp. Giá sau khi thu hoạch xong nè các bạn. Mình dùng thau lớn một chút và cho giá vào để rửa. Mình rửa thêm một lần nữa là sạch. Giá rất sạch rồi nè các bạn. Các bạn nào kỹ thì có thể rửa 3 lần. Thành quả làm giá sạch bằng tro trấu trong cây trồng rau của mình. Giá làm bằng rổ của mình hôm nay cũng đã được 2 ngày rưỡi nè các bạn. Làm giá sạch trong rổ được 2 ngày rưỡi nè các bạn. Do không có dằn nặng cho nên các bạn thấy nó cao và ốm hơn nhiều so với làm giá trong cây trồng rau được dằn nặng. Giá được trồng trong cây trồng rau được dằn nặng nó mập hơn và rất đẹp. Các bạn nên làm giá trong cây trồng rau, nó sẽ có số lượng giá nhiều hơn và dễ dằn vật nặng lên hơn. Mình đổ lại vào thùng xốp được đục lỗ và có lót lưới mùng ở dưới đáy. Mình đổ nước vào để xả sạch tro trấu. Mình sẽ đợi khoảng 2 đến 3 giờ để cho thật ráo nước. Sau 2 đến 3 giờ thì tro trấu nó đã ráo nước. Mình sẽ đem tro trấu đi phơi khô. Mình trải bạt nhựa hoặc là các bạn lấy cái bao trải ra ngoài nắng. Sau đó các bạn trải mỏng tro trấu lên để phơi khô. Sau khi tro trấu đã phơi khô thì mình sẽ tái sử dụng tro trấu để làm đợt giá tiếp theo. Lưới mùng mình cũng bỏ vào nước để giặt sạch tro trấu.
Các bạn vò như thế này để giá nó rớt ra bớt, chỉ cần rớt ra bớt chứ không cần rớt ra hết đâu các bạn. Còn giá nó dính vào lưới mùng như thế này cũng không sao, mình sẽ đem lưới mùng đi phơi khô. Sau khi đã phơi khô thì giá còn dính trên lưới mùng nó sẽ teo lại, các bạn chỉ cần vũ nhẹ là nó sẽ rớt ra. Còn khay trồng rau hay là rổ thì các bạn cũng cần chùi rửa sạch và phơi khô. Mình úp khay trồng rau xuống để mặt bên trong nó ráo nước. Sau vài phút thì mặt bên trong đã ráo nước và mình lật ngược lên, mình phơi cho khô mặt bên trong là được. Nếu trời mưa liên tục các bạn không thể phơi khô tro trấu được thì sau khi xả nước các bạn để tro trấu vào một góc, sau đó các bạn lấy tro trấu mới để các bạn làm. Khi nào mà tro trấu cũ nó đã được 1 tuần thì các bạn sẽ lấy ra để tái sử dụng. Các bạn cứ xoay vòng như vậy chứ không nên làm liên tục, giá nó sẽ dễ bị úng. Còn nếu như các bạn phơi khô được thì sau khi phơi khô các bạn tái sử dụng lại được ngay.